Xin chào những người anh em của Mọt Game, các bạn đang xem video của Mọt Game và mình là em gái Mọt. Hôm nay em gái Mọt sẽ giới thiệu cho các bạn một tựa game House of Ashes, một siêu phẩm được chờ đón nhất trong tháng 10 này. Đây là một tựa game kinh dị thuộc chuỗi game The Dark Pictures Anthology do Supermassive Game thực hiện. Nó là sản phẩm thứ 3 sau hai người đi trước là Mind of Medan và Little Hope. Nhà sản xuất này cũng từng rất nổi tiếng với tựa game kinh dị Until Dawn. Từng đó thành tích cũng đủ cho thấy House of Ashes là một sản phẩm hứa hẹn sẽ hấp dẫn không kém những người tiền nhiệm, đúng không nào? Còn bây giờ thì không để các bạn phải chờ lâu nữa, hãy cùng em gái Mọt đến với House of Ashes nghe thôi! No, not again. Inside! Get inside! Now! We stay out here! Inside! Cốt truyện House of Ash bắt đầu với một ngày đen tối năm 2231 trước công nguyên tại xứ sở Akkad. Tướng quân Baratu, tổng chỉ huy quân đội xứ Akkad, đang sắp hành hình tù nhân Kerum, người dân tộc Gutian. Cuộc hành hình nhằm hiến tế Kerum cho thần linh để gỡ lời nguyền. Tuy nhiên nó đã bị gián đoạn khi nhà vua đòi gặp Baratu gấp. Kerum bị tống giam trở vào ngục. Nhà vua Naram-Sin đang rất tuyệt vọng vì xứ sở của ông bị nạn dịch và đói kém hoành hành. Không những vậy, bộ tộc Gutian từ trên cao nguyên cũng tràn xuống tấn công, đe dọa sự tồn vong của vương quốc. Ông tự trách mình vì trong lúc nóng giận đã lỡ tay tàn phá đền thờ thần linh khiến thần trừng phạt. Mặc dù ông đã hối lỗi và cho xây lại ngôi đền khổng lồ cũng như hành hình cả ngàn tù binh tế thần để chuộc tội, nhưng dường như đã quá trễ. Naram-Sin cho rằng đứa tù binh trông giống con gái của Baratu là kẻ phản bội nên ra lệnh cho tướng quân giết đi, nhưng ông này chần chừ để cho cô gái chạy thoát, sau đó ra hiệu cho thuộc hạ làm thay mình. Nhà vua không hài lòng nhưng cũng không còn cách nào khác. Baratu là chỉ huy quân đội, tức là ông sẽ là lá chắn cuối cùng trước đợt tấn công của người Gutian đang sắp phát động trong vài phút nữa. Trận chiến diễn ra khi bầu trời bắt đầu tối sầm vì nhật thực. Kerum trong ngục đã đánh hạ lính gác và cướp được vũ khí, nhưng khi tiến vào nội điện của ngôi đền thì anh thấy tất cả mọi người, kể cả vua Naram-Sin, đều đã bị giết chết. Một loại quái vật nào đó đã lợi dụng bóng tối nhật thực để tràn vào đền. Chỉ còn Kerum và Baratu sống sót. Cả hai quyết định bỏ qua hận thù cùng hợp sức bỏ chạy sâu xuống tầng hầm vì ở đó có lối bí mật dẫn ra ngoài. Tuy nhiên, bầy quái vật đã đuổi kịp họ. Bối cảnh được chuyển sang năm 2003 tại Iraq. Đây là lúc quân đội Mỹ hoàn thành đánh chiếm quốc gia này và bắt đầu cuộc tìm kiếm vũ khí hủy diệt mà họ cho rằng Iraq đang bí mật cất giấu. Trung tá Eric King cùng trợ lý là tiến sĩ Stock Clarice bước xuống máy bay và đi vào một tòa dinh thự lớn. Đón tiếp họ là trung úy Jason Konchak thuộc quân đoàn thủy quân lục chiến. Eric nhận được quyết định bổ nhiệm từ cấp trên. Từ giờ anh là chỉ huy của căn cứ này. Bên trong căn cứ có hai người đang tình tự với nhau là Rachel King, nhân viên CIA, và Nick Kay, trung sĩ thủy quân lục chiến. Khi nhận được thông báo Eric đã đến, Nick khuyên Rachel hãy nói thật và cắt đứt với chồng mình vì họ đã ly thân hơn một năm nay. Rachel tỏ ra ngần ngại, chưa quyết định. Jason dẫn sếp mới đi vào phòng họp. Dọc đường, anh giới thiệu họ với Merwin là chuyên viên vũ khí và Joey, chuyên viên kỹ thuật. Họ bắt đầu tập hợp mọi người để chuẩn bị cho một cuộc họp quan trọng. Eric đã viết ra một chương trình tự động thám sát dựa vào vệ tinh. Kết quả cho thấy có một tín hiệu nhiệt được phát hiện trên một vùng hoang vắng tại Iraq. Với nghi ngờ đây là nhà kho chứa một vũ khí hủy diệt được chôn giấu, cấp trên đã đồng ý cho Eric nhận chức chỉ huy và triển khai chiến dịch đi tìm kiếm. Sau buổi họp, trong khi đang chờ đợi mọi người chuẩn bị lên đường, thì Eric tìm gặp Rachel với ý định níu kéo cuộc hôn nhân. Rachel nhất mực gạt đi và cho rằng mọi thứ giờ đã khác. Anh chỉ huy vẫn tỏ ra vẻ kiên nhẫn và quay sang chuẩn bị cho chuyện đổ bộ, còn vấn đề hôn nhân có thể chờ dịp khác. Ở một nơi khác,
trong vùng kiểm soát của quân Iraq, quân nhân Salim Othman trở về nhà với gói quà trên tay. Đây là ngày sinh nhật thứ 18 của con trai anh. Thằng bé là một tài năng trẻ khi đậu vào một trường học tại Anh với một tương lai tươi sáng. Nó cũng rất mê những truyền thuyết và câu chuyện cổ. Tuy nhiên, Salim nhanh chóng tức điên lên khi phát hiện con trai không có ở nhà và phòng của nó cất giấu một số đồ hiệu từ các cửa hàng cao cấp. Biết thằng con ngỗ nghịch lại đi theo đám bạn chơi trò trộm cắp, anh quyết phải lôi nó về, dạy cho nó một trận. Nhưng khi vừa bước ra đến cửa thì chỉ huy Darbasi đến tìm. Ông ta nói rằng có báo cáo về một toán quân Mỹ đang di chuyển. Ông đang tập hợp quân lính để phục kích tấn công đội này. Khi Salim cho rằng mình có chuyện gia đình cần làm, và lại chiến tranh đã hết và họ đã thua, thì Dar để tay lên bao súng của mình với giọng nghiêm nghị. ده أمر يا جندي مش طلب. ده واجب عليك. Hiểu rằng nếu mình từ chối sẽ là tội đào ngũ và bị bắn chết theo quân lệnh, Salim đành phải đi theo. Nhóm của Eric đổ bộ lên vị trí được vệ tinh đánh dấu. Đây là một nông trại trông khá yên bình với một nhóm người chăn cừu sinh sống. Sau khi tra hỏi, họ phát hiện ra thứ nhóm người này đang giấu là một mớ heroin lậu chứ không phải là hầm vũ khí gì cả. Cả nhóm bắt đầu nghi ngờ tính chính xác của chương trình mà Eric viết ra thì quân Iraq tấn công ồ ạt. Joey bị thương nặng và chết ngay trên tay Nick. Jason bắt được một người chăn cừu bị kẹt giữa làn đạn, nhưng thả hắn ta đi mà không bắn. Salim xuất hiện phía sau Jason, thấy anh ta tha mạng cho dân của mình nên cũng hạ súng không bắn. Cuộc chiến cao trào với hàng loạt thuốc nổ, lựu đạn được ném ra khiến mặt đất rung chuyển và sụp xuống. Quân cả hai phe đều bị rơi xuống các hố sụt khác nhau. Rachel! Rachel! Oh shit! Nick tỉnh dậy, lần mò trong hang tối thì phát hiện có một sinh vật nào đó đang lảng vảng trong này. Anh gặp Jason và nói về sinh vật lạ nhưng bị gạt đi. Jason cho rằng Nick vẫn bị ám ảnh về sự cố ở trạm kiểm soát trước kia. Cả hai cùng đi tiếp thì gặp Merwin và Clarice. Merwin bị vướng vào dây cước và bị thương nặng, trong khi nữ khoa học gia thì lúng túng không biết làm sao. Sau khi cắt dây hạ Merwin xuống thì Clarice bất ngờ bị thứ gì đó lôi vào bóng tối mang đi mất. Sinh vật lạ này có vẻ là một bầy vì chúng quay lại tìm những con mồi còn lại. Jason và Nick đành phải kéo Merwin vào góc tối rồi chích thuốc cầm cự cho anh ta. Tuy nhiên, do Merwin la hét không ngừng nên Nick buộc phải bịt miệng anh ta để không bị lộ. Khi kẻ địch qua đi rồi thì Merwin cũng chết vì ngạt thở. Cả hai đành bỏ xác Merwin lại và tiếp tục hành trình. He's gone, Nick. Merwin's dead. Salim cũng bị rơi xuống một vị trí lạ. Đây có lẽ là một kiến trúc cổ vì có bậc thang và lan bằng đá. Súng của anh cầm bị chấn động làm cho rơi xuống khe nứt và một sinh vật kỳ lạ nào đó đuổi theo anh ráo riết. Khi chạy qua hàng loạt dãy hành lang, Salim bị dồn vào một nơi có ánh nắng chiếu vào. Trong khi con vật kia đang chậm lại để nấp trong bóng tối thì bất thình lình từ phía trên, một chiếc xe tải rơi xuống đè bẹp nó. Lúc này, ở một nơi khác, Eric và Rachel cùng rơi xuống một hố sụt riêng. Họ tiếp tục tranh luận về cuộc hôn nhân, nhưng cũng không đâu tới đâu. Cả hai phát hiện ra một nơi khá rộng, trông như cổng của một đền thờ. Tại đó có dấu vết của một đoàn khảo cổ từng đến trước họ. Theo ghi chép để lại thì họ là đoàn thám hiểm Randolph, người Anh, từ những năm 1946. Họ mang cả thuốc nổ và súng máy hạng nặng xuống đây. Cả hai tận dụng lại máy phát điện cũ của đoàn thám hiểm để khởi động đèn chiếu sáng và cải tạo khu vực này làm căn cứ tạm. Từ chiếc máy ghi âm cũ để lại, họ biết rằng đoàn của Randolph đã đào trúng một thứ gì đó cực kỳ đáng sợ và nó đã tấn công tiêu diệt họ toàn bộ. Đúng lúc này, Dar đu dây từ bên trên xuống bắn xối xả vào hai người khiến họ phải bỏ chạy vào một ngách hang. Khi đang chạy trốn khỏi làn đạn rác của Dar, Rachel bị ngã xuống vào một cái hố sâu và Eric dùng cuộn dây thừng cũ của mình vừa nhặt được trong phế tích để ném cho cô bám vào. Eric bị kéo dài đến mép vực khiến anh rút dao ra định cắt dây cứu mình, nhưng sau một thoáng suy nghĩ anh bỏ dao lại và tiếp tục tìm cách kéo vợ cũ lên. Trong khi đó, Jason và Nick đi lạc trong hang và bị bọn quái vật lao vào tấn công dữ dội.
Cả hai may mắn thoát được, còn Jason thì đã thực sự tin rằng có quái vật tồn tại. Súng đạn của họ không hề khiến quái vật nao núng, mà chỉ làm chúng bị chậm đi một chút. Hai người phải vừa đánh vừa chạy thoát thân. Lúc này, họ nhận được tín hiệu liên lạc của Eric và Rachel, nhưng đến nơi, họ chỉ kịp kéo Eric lên, còn Rachel thì bị đoạn dây cũ cứa vào vách đá, đứt rời mà rơi xuống dưới. Dar sau khi không tìm được hai người cũng đã bỏ đi chỗ khác. Eric, Nick và Jason quay lại chỗ cổng đền và bắt đầu tìm kiếm Dar. Họ phát hiện ông ta đã rời đi, để lại một số bẫy chặn hậu, nhưng đồng thời cũng nghe tiếng rên của Joey. Nick khăng khăng rằng Joey đã chết ngay trên tay mình và đây có thể là một cái bẫy, nhưng Jason cho rằng Nick đang bất ổn tâm thần. Eric với trách nhiệm là người mang hàm cao nhất trong nhóm, đòi tiến lên phía trước tìm Joey nhưng bị ngăn lại. Jason và Nick tiếp tục hành trình thay cho Eric. Salim lúc này vẫn đang ở chỗ xác con quái vật. Căn phòng không có lối ra nên anh chỉ còn cách dọn chiếc xe tải chỗ con quái bị đè để mở được. Không ngờ con quái chưa chết nên nó liên tục đuổi anh chạy vòng vòng quanh căn phòng. Salim nhận ra khi con quái túm chân mình lúc đang ở khe lọt ánh mặt trời thì da nó cháy xém và khiến nó rụt tay lại. Không còn vũ khí, Salim chạy đến một chiếc xe tải, bẻ một đoạn thép khung xe làm vật chống đỡ. Khi con quái lao vào, anh chĩa phần cọc nhọn đâm trúng ngực nó, làm nó lăn ra chết. Từ đây, Salim biết được hai điểm yếu của con quái vật này, chính là sợ ánh sáng mặt trời và sẽ chết nếu bị đâm một nhát thủng tim. Anh tiếp tục đi tìm lối ra và mang theo thanh sắt làm vũ khí. Nick và Jason lúc này đang lần theo dấu của Joey. Họ gặp cái nón cối và cặp kính của anh ta, và sau đó là túi cứu thương ở một đoạn khác. Tuy nhiên sau đó họ bất ngờ bị đao phục kích bắn xối xả. Cả hai bắn trả và làm Dar bị thương. Ông ta ném ra một quả lựu đạn khiến Nick phải nhảy vào một cái hang trốn, nhưng vụ nổ làm hang sập, chia cắt anh với Jason. Khi đang lần mò trong hang, Nick gặp một con quái đang chặn ở phía trước. Salim xuất hiện từ phía sau khống chế Nick và yêu cầu cả hai hợp tác tiêu diệt nó vì anh biết điểm yếu của nó. Nick đồng ý và hai kẻ thù bắt tay làm bạn, cùng tiêu diệt kẻ địch chung. Nick trèo vòng ra phía sau trong khi Salim trèo lên đỉnh cao chuẩn bị phục kích. Nick tạo sự chú ý và Salim nhảy ra đâm chết con quái đầy hiệu quả. Lúc này, Jason liên lạc và nói rằng anh tìm đến chỗ Nick. Nick không chắc Jason sẽ tin mình nên bảo Salim tạm thời ẩn nấp rồi trốn đi, trong khi anh và Jason kéo cái xác con quái về căn cứ tạm. Eric bắt đầu giải phẫu xác của con quái để tìm hiểu về nó, trong khi Jason và Nick dùng thuốc nổ bịt kín các hang thông vào căn cứ nhằm phòng thủ trước bọn quái có thể kéo đến. Họ cài nhiều bẫy nổ ở các cửa ra vào chính phòng, khi kẻ địch tràn vào sẽ bị chậm chân. Jason biết được bí mật truyền tình giữa Nick và Rachel, nhưng anh ủng hộ Nick giữ kín vì lúc này Eric đã có đủ áp lực rồi. Nếu lộ ra anh chàng Nick này giật vợ của sếp thì mọi thứ sẽ bung bét lên hết. Đây là lúc tập trung để tìm cách sống sót. Rachel chợt tỉnh dậy dưới đáy hang, người cô đầy máu và chi chít vết thương, nhưng may mắn là cô ngã xuống vùng hồ nước pha lẫn máu đặc quánh nên lực rơi không quá mạnh. Rachel lang thang bên dưới hồ và bị một con quái đuổi theo. May mắn thay, cô được Clarice cứu. Clarice nói rằng mình bị bắt cóc đến nơi này và không hiểu vì sao chúng để cô sống. Cả hai tìm đường trèo lên trên thì Clarice tỏ ra ngày càng khó chịu với những cơn ho và đau ngực. Khi gần về đến căn cứ tạm, Clarice dừng lại và quay lưng đi vào bóng tối để Rachel trở về một mình. Cô ta biết mình đã không còn khả năng cứu chữa nữa. Sau khi xem xét cái xác con quái vật, Eric thử dùng đèn hồng ngoại mình mang theo để soi lên xác con quái vật tìm ra điểm khác biệt, thì bất ngờ cái xác bốc cháy. Điều này khiến Eric hiểu ra bọn này nhạy cảm với tia hồng ngoại và tất nhiên cả ánh mặt trời. Tuy nhiên, trong lúc dập đám cháy, anh thấy một bóng người lướt qua nên lập tức đuổi theo. Nick và Jason đi tìm Joey. Đến một cây cầu treo thì gặp anh ta nhưng không còn ở dạng người nữa. Joey đã bị biến đổi một nửa với răng nanh và các gai nhọn mọc ra trên người. Khi cả hai đang vật lộn với Joey thì Eric chạy đến. Anh ta rút chiếc đèn hồng ngoại áp thẳng vào người Joey khiến cả người bốc cháy rồi rơi xuống dưới cầu treo. Cả ba cùng tiến đến chiếc điện đài cũ của nhóm khảo cổ để lại gần cầu treo. Họ định sửa nó để liên lạc ra ngoài cầu cứu. Dar theo dõi đám lính Mỹ qua khe cửa ở phòng bên cạnh. Ông gặp lại Salim
và yêu cầu anh ta hỗ trợ. Salim cố thuyết phục chỉ huy rằng đây không phải lúc bắn nhau vì có thứ khác khủng khiếp hơn nhiều, cần họ liên kết lại để sống sót. Dar gạt đi và không tin vào việc có quái vật ở dưới này. Salim tức giận nên ở lại không hỗ trợ Dar. Nick cố sửa điện đài nhưng làm nó phát ra tiếng rè lớn, thu hút đám quái khắp nơi. Jason bảo Eric quay về bảo vệ căn cứ, nhưng cái bóng lúc này xuất hiện, đó chính là Dar. Ông ta đánh ngã Eric và tiếp tục tấn công xối xả khiến Nick và Jason bị kẹt dưới làn đạn. Hai người lính phải chia ra đánh thọc sườn và gây chấn động làm đá rơi xuống người Dar. Thất thế, gã chỉ huy đành bỏ chạy. Cả ba quay về căn cứ đúng lúc Rachel cũng trở về. Nick lao vào ôm Rachel khiến Eric hiểu ra kẻ giật vợ mình chính là gã này. Sau vài đấm giải bực thì mọi chuyện cũng đã được dàn xếp. Điểm là đội của mình. Jason nói rằng Merwin đã chết, Joey cũng bị nhiễm và chết, Clarice bị bắt đi. Rachel nói rằng cô gặp Larry còn sống nhưng cũng đã bị nhiễm bệnh và bắt đầu biến đổi nên đành bỏ cô ta lại. Đúng lúc này, đám quái bị tiếng điện đài thu hút đã kéo tới. Cả nhóm rút vào căn cứ tạm cố thủ nhưng máy phát điện sắp hỏng, trong khi những cái bẫy gần đó không thể cản được bầy quái. Rachel hướng dẫn cả nhóm rút về phía căn hầm mộ bên dưới ngôi đền, hy vọng từ đó có lối ra. Cô cố khởi động lại khẩu súng máy cũ do nhóm khảo cổ bỏ lại, giết thêm một ít quái, làm chậm chân chúng trước khi bỏ chạy. Khi xuống tầng hầm, cả nhóm đụng độ Dar và Salim. Salim đề nghị hợp tác, trong khi cả Jason lẫn Dar phản đối. Eric với vai trò chỉ huy ra lệnh phải hợp tác. Đúng lúc này, tiếng đám quái đến gần. Salim bất chấp tình thế giằng co chĩa súng vào nhau, vội chạy đến đẩy cánh cửa, mong mở đường thoát. Cả bọn nhận ra giờ không phải lúc chia phe, liền tổ chức phòng thủ và giúp Salim mở cửa thoát thân. Bọn quái tràn vào phòng, Nick bị đánh văng xuống hố cạn bất tỉnh. Rachel bị một con quái đè xuống cắn trúng. Jason giết được một con và nằm dưới xác của nó để trốn. Dar bị giết chết, còn Salim và Eric kịp thời bỏ chạy mỗi người một ngã. Salim lang thang và gặp Jason. Chàng lính Mỹ vẫn không hoàn toàn tin tưởng, nhưng Salim đã thuyết phục rằng cả hai phải tin nhau thì mới có thể chiến đấu và sống sót. Họ tìm được một lối thông ra hang ngầm. Jason để lại dấu vết, phòng khi những người khác còn sống sẽ phát hiện. Đi sâu vào trong, họ phát hiện một chiếc thang máy dẫn thẳng xuống dưới do đoàn khảo cổ để lại. Hai chàng lính quyết định mạo hiểm đi vào sau huyệt kẻ địch để tìm ra bí mật có thể giúp tiêu diệt chúng hoàn toàn. Jason cũng tiết lộ chuyện của mình và Nick. Đó là một sai lầm ở trạm kiểm soát bên đường. Jason và Nick gác trạm, ra lệnh một phụ nữ cầm túi giấy đang đi về phía họ dừng lại để kiểm tra. Người phụ nữ trẻ không nghe mà tiếp tục đi tới. Jason liền ra quyết định bắn hạ vì nghĩ đây là âm mưu đánh bom liều chết. Nhưng sau khi bắn chết người phụ nữ, họ kiểm tra thì thấy túi giấy là đồ ăn mua ngoài chợ, còn người phụ nữ đeo tai nghe nên không nghe lệnh dừng lại. Từ đó Jason và Nick bị ám ảnh bởi phán quyết sai lầm của mình và bắt đầu nghi ngờ cuộc chiến của bản thân. Trong khi Nick thẳng thắn thừa nhận sai lầm và muốn rút về nước, thì Jason tỏ ra bất cần để giấu đi cảm giác tội lỗi của mình. Nick tỉnh lại trong căn phòng vừa diễn ra trận chiến. Rachel cũng hồi tỉnh và nhận ra mình còn sống một cách thần kỳ, trong khi Eric tìm đường quay trở lại gặp họ. Cả ba người lần mò trong ngôi đền và bắt đầu gặp dấu vết do Jason để lại, chỉ ra phần hang của thang máy. Họ quyết định dàn xếp lần cuối chuyện tình cảm vì theo Nick nói, nếu có chết cũng phải chết hiên ngang chứ không phải là một thằng hèn giật vợ người khác. Rachel khẳng định cô ta đã dứt tình với Eric và muốn xây dựng một cuộc sống mới. Eric vẫn rất tức giận nhưng đành phải chấp nhận. Salim và Jason xuống đến đáy hang và đây là một nơi cực kỳ ảo diệu với những nấm mốc phát sáng và những công trình kiến trúc kỳ lạ trải khắp một lòng hang rộng lớn. Họ phát hiện ra xác của một con quái đã cũ. Nó rời ra khi Jason chạm vào, cho thấy nó đã hóa thạch. Chủng loại này đã tồn tại trong lòng đất hàng triệu năm là ít. Họ cũng tìm được xác của Kerum, có một nửa được ướp gần như nguyên trạng nhờ một loại nhựa nấm màu vàng. Nhận ra mắt anh ta còn nhấp nháy, tức là vẫn còn sống, Salim quyết định kết thúc sự sống vật vờ của Kerum bằng một nhát đâm. Ở trung tâm của hang, họ phát hiện ra một cụm tổ kén khổng lồ như tổ mối, chứa đến hàng vạn kén của loài này. Tuy nhiên khi tiến lại gần để quan sát thì họ bị một nhóm quái tấn công. Nhóm Nick đuổi kịp và giải vây cho Jason. Salim kéo họ vào một ngách hang ẩn nấp. Tại đây, họ tìm được nơi lập trại cuối cùng của nhóm khảo cổ. Kiểm lại vũ khí thì họ còn một khối chất nổ chuyên dụng,
cùng một ít thuốc nổ mà Jason nhặt được từ lều trại của cái nhà khảo cổ. Đạn dược còn lại khá ít nên họ quyết định tìm cách đặt thuốc nổ phá hủy cụm cán khổng lồ kia. Nếu không thể thoát thì ít ra họ kéo theo càng nhiều quái càng tốt. Salim tìm ra quyển nhật ký của Mary, vợ của Randolph. Bà ta nghiên cứu và biết được rằng ngôn ngữ gốc của đám quái này là âm nhạc. Sử dụng chiếc bể đá trong hang, họ đàn lại đúng giai điệu và nó khiến Rachel lên cơn đau đớn. Rachel kể lại một phần ký ức được mở ra khi cô nghe giai điệu đó. Giống loài này vốn đến trái đất hàng triệu năm trước trong một con tàu tị nạn. Họ là chủng loài hiện đại và văn minh, giao tiếp bằng tín hiệu nhạc, nhưng vì lý do gì đó tín hiệu nhạc bị hỏng, không hoạt động. Từ đó giống loài này suy thoái thành một đám quái vật điên loạn khát máu như hiện tại. Chúng sinh sản bằng cách tiêm ký sinh trùng vào cơ thể vật chủ. Khi ký sinh trùng trưởng thành, nó giết chết vật chủ rồi chiếm lấy thể xác và bắt đầu biến đổi ngoại hình. Cô ta biết mình đã bị nhiễm bệnh nên toan tự tử. Cả nhóm ngăn lại và Salim đưa ra ý tưởng mang Rachel quay trở lại chỗ nhựa nắm màu vàng từng bảo quản cơ râm rồi nhúng cô ta vào đó. Nó sẽ làm ngưng tiến trình biến đổi và họ sẽ quay lại cứu cô ta sau. Khi đang khiêng Rachel đi thì cô ta giãy giụa vì quá đau đớn. Eric liền nảy ra cách dùng chiếc đèn hồng ngoại chiếu sát vào người Rachel. Con ký sinh trùng trong người cô bị đốt nóng nên chui ra ngoài và chạy trốn. Rachel nổi giận, đuổi theo giẫm chết nó trước khi quay về khu trại cũ. Cả nhóm quyết định thực hiện kế hoạch. Nick xung phong mang thuốc nổ, bò vào sát tổ kén để đặt. Anh giao lại 2 bộ phận kích nổ từ xa cho Jason và dặn nếu lỡ bị lộ không về được, anh sẽ bắn pháo hiệu để Jason bấm nút. Thật không may, Nick đặt xong chất nổ thì bị chúng bao vây và đành phải bắn pháo hiệu. Jason kích nổ, phá hủy toàn bộ các kén chính của bọn quái. Khi họ chuẩn bị rời đi thì nhận được điện báo của Nick rằng anh vẫn còn sống và chỉ bị thương. Cả bọn lao vào khu tổ kén cứu Nick trong khi anh ta bị Balatu tấn công trong hình dạng nửa biến đổi. Salim từ phía sau đâm một nhát chí mạng trong khi Balatu đang bóp cổ Nick gần chết. Cả bọn lại bị đám tàn quân còn lại của bọn quái đuổi theo chạy ráo riết. Khi trở lên cửa hang thì họ phát hiện Salim bị kẹt lại và đang bị bao vây. Trong khi những người khác cho rằng nên bỏ anh ta lại thì Jason quyết định quay lại cứu Salim vì qua thời gian chiến đấu chung, chàng lính Iraq đã nhiều lần cứu anh thoát chết. Jason tìm gặp Salim, hai gã chiến binh dũng mãnh tung hoành như không có đối thủ, và từ đó nhận biết tình bạn giữa họ không phải là một mối dây hời hợt. Cả hai cùng quay về hội nhóm tại thang máy và cả 5 người cùng thoát khỏi sao huyệt kẻ địch. Khi họ trèo dây lên thì Clarice trong hình dạng nửa biến đổi nhảy ra tấn công Eric và Rachel. Hai người hợp sức đánh văng Clarice xuống vực rồi chạy ngược lên khu đền. Ở cửa ngôi đền, họ tìm lối ra trở lên mặt đất bằng cách trèo lên đầu pho tượng lớn. Cả 5 người trèo lên được mặt đất đón ánh nắng sa mạc. Eric gọi cứu viện và căn cứ hẹn sẽ có đội đến đón trong 5 phút. Tuy nhiên, lúc này, nhật thực bắt đầu và tiếng hét kinh hãi quen thuộc vang lên từ dưới hố sâu. Cả bọn hoảng sợ rút lui vào căn nhà của những người chăn cừu, gia cố cửa nẻo chuẩn bị cố thủ. Hàng đoàn quái vật lao vào trong nhà khiến cả bọn chống trả rất vất vả. Hết đạn, họ dùng số pháo sáng của bọn bán ma túy để lại trong nhà để đánh tay đuôi bằng dao găm. Sau 6 phút căng thẳng thì nhật thực qua đi. Ánh sáng trở lại khiến đám quái phải rút xuống hố và viện binh cũng vừa đến. Cả 5 người được đón về căn cứ và bị một tổ chức nghiên cứu bí mật của quân đội tên Sira bắt giữ. Tổ chức này lấy lời khai của tất cả mọi người và cho quân tiến xuống ngôi đền thu thập tất cả mọi thứ, kể cả xác của đám quái và chất nhựa thần kỳ màu vàng. Những người này đang muốn che giấu sự việc với thế giới và âm thầm nghiên cứu những gì họ tóm được. Câu chuyện của House of Ash kết thúc và nó cho ta thấy những thứ kỳ quái vượt ngoài trí tưởng tượng của con người. Chính là sự lồng ghép rất khéo léo vào bối cảnh thực tế khiến cho người ta phải hoài nghi liệu có khi nào những thế lực quái đản ấy thực sự tồn tại và được các tổ chức chính quyền che giấu nhằm nghiên cứu và trục lợi. Mọt tôi để ngỏ câu hỏi này ở đây. Anh em thấy sao về video ngày hôm nay? Hãy chia sẻ ý kiến của mình bên dưới nha. Còn bây giờ thì nhớ like video cho Mọt tôi và hẹn gặp lại anh em vào thứ 7 tuần này với một video siêu chất cho ngày Halloween.